Có một thành phố từng rực rỡ như những vì sao trên mặt biển, nơi những con đường cát vàng, cung điện chạm bạc và những con kênh trắng lệ chảy ngang qua đại dương xanh thẳm. Nhưng rồi, trong một đêm, nó biến mất không một dấu vết. Hôm nay, hãy cùng kênh TV Quang Thanh đi sâu vào một trong những huyền thoại lớn nhất của nhân loại, cuộc tìm kiếm thành phố Atlantis đã mất. Atlantis huyền thoại hay lịch sử? Có một câu chuyện đã đi cùng nhân loại suốt hơn 2.000 năm. Một thành phố lộng lẫy nằm giữa đại dương, nơi những cung điện được xây bằng vàng, những bức tường khảm ngọc và những con kênh đào rộng lớn tỏa sáng dưới ánh mặt trời. Thành phố ấy mang tên Atlantis. Người đầu tiên nhắc đến Atlantis không phải là một nhà phiêu lưu, cũng chẳng phải là một thầy bói uy tín, mà là Plato, triết gia Hy Lạp vĩ đại, người được cả thế giới tôn kính vì trí tuệ. Trong hai tác phẩm Timaeus và Critias, Plato kể về một nền văn minh vĩ đại nằm phía bên kia cột trụ của Heckwin, nơi ngày nay được cho là eo biển Gibraltar. Ông mô tả Atlantis như một đế chế hùng mạnh, tiên tiến, thậm chí vượt xa Hy Lạp cổ đại về mặt kiến trúc, tổ chức và tri thức. Nhưng rồi, cũng theo lời ông, trong một đêm định mệnh, Atlantis bị nhấn chìm bởi những cơn động đất và cơn sóng dữ dội. Mọi thứ biến mất, không để lại dấu vết nào, như thể thần linh đã nổi giận và xóa sổ một nền văn minh kiêu ngạo. Từ đó, câu hỏi chưa từng nguôi ngoai, Atlantis có thật không? Liệu Plato chỉ đang kể một ẩn dụ đạo đức về sự trừng phạt cho lòng tham và sự ngạo mạn của con người? Hay ông đã ghi chép lại một ký ức mờ nhạt về một nền văn minh có thật, một Atlantis bằng xương bằng thịt, từng tồn tại trên trái đất này? Hàng thế kỷ trôi qua, vô số nhà nghiên cứu, khảo cổ học và cả những kẻ mộng mơ đã rong ruổi khắp đại dương để truy tìm dấu vết Atlantis. Có người nói đó là tàn tích dưới lòng biển Địa Trung Hải. Có kẻ chỉ về phía Iceland, Thái Bình Dương, thậm chí Nam Cực. Nhưng tất cả chỉ là những mảnh ghép rời rạc, nhưng giấc mơ nửa tỉnh nửa mê. Có lẽ điều khiến Atlantis trở nên cuốn hút đến vậy chính là ranh giới mỏng manh giữa huyền thoại và lịch sử, giữa sự thật và ảo ảnh. Bởi nếu một nền văn minh như thế từng hiện hữu, với kiến trúc, công nghệ và quyền lực vượt xa thời đại, thì liệu chúng ta thực sự hiểu hết quá khứ của mình chưa? Hay đằng sau những trang sách cổ, vẫn còn những bí mật chưa được giải mã? Atlantis không chỉ là một thành phố mất tích. Nó là biểu tượng của trí tưởng tượng, của khát vọng khám phá, và cũng là lời nhắc nhở rằng bất kỳ nền văn minh nào, dù hùng mạnh đến đâu, nếu quên đi sự khiêm nhường trước thiên nhiên, cũng có thể bị biển cả nuốt chửng trong im lặng. Và rồi, mãi mãi trở thành truyền thuyết. Những cuộc tìm kiếm không hồi kết. Từ khi Plato lần đầu kể về thành phố Atlantis, hơn 2 thiên niên kỷ đã trôi qua. Nhưng thay vì phai nhạt như một truyền thuyết xa xôi, cái tên ấy, Atlantis, lại càng khắc sâu trong trí tưởng tượng của nhân loại. Có lẽ bởi vì nó không chỉ là một thành phố đã mất, mà là giấc mơ vĩnh cửu về điều kỳ diệu còn đang ẩn mình đâu đó trong lòng đất, dưới đáy biển, hay sau màn sương lịch sử. Và thế là, qua từng thế hệ, người ta lên đường. Họ tìm kiếm Atlantis không chỉ bằng bản đồ và la bàn, mà bằng cả đức tin, sự tò mò và niềm khao khát giải mã những điều không thể. Tây Ban Nha, vùng bùn lầy Donana. Năm 2011, một nhóm nghiên cứu do giáo sư Richard Freud dẫn đầu đã công bố những hình ảnh vệ tinh chụp từ trên cao. Ẩn sâu trong lớp bùn ngập mặn, giữa một vùng đất bằng phẳng ven biển, là những vòng tròn đồng tâm. Rất giống với mô tả cổ của Plato về trung tâm thành phố Atlantis. Người ta đã gửi máy bay không người lái, sử dụng radar xuyên lòng đất. Và họ phát hiện những kiến trúc hình học nhân tạo, những mảnh gốm, những trụ đá bị sụp đổ. Freud tuyên bố, nếu Plato nói thật, thì đây rất có thể là tàn tích của một nền văn minh bị nuốt chửng bởi nước Atlantis. Nhưng rồi, cộng đồng khoa học lại im lặng. Một số bảo, đó chỉ là tàn tích La Mã. Số khác cười nhạt, chỉ là đầm lầy cổ, đừng hoang tưởng. Cuộc tìm kiếm tiếp tục. Hy Lạp, Santorini, hòn đảo hình lưỡi liềm nổi bật giữa biển Aegean. Khoảng năm 1600 trước công nguyên, một vụ phun trào núi lửa khủng khiếp xảy ra nơi đây, được cho là lớn gấp hàng trăm lần bom nguyên tử Hiroshima. Toàn bộ nền văn minh Minoan thịnh vượng bậc nhất vùng Địa Trung Hải bỗng chốc sụp đổ. Các nhà khảo cổ đào được những thành phố bị vùi trong tro núi lửa, gần như nguyên vẹn, những bức tường, bồn tắm, hệ thống ống dẫn nước ngầm, những điều quá tiến bộ so với thời kỳ đó. Phải chăng đây mới là Atlantis, một nền văn minh bị xóa sổ chỉ trong chớp mắt bởi sự giận dữ của tự nhiên? Nam Mỹ, vùng hồ Titicaca, Bolivia, ở độ cao hơn 3.800 mét so với mực nước biển, người ta tìm thấy những tàn tích chìm sâu dưới làn nước lạnh. Những bức tường đá, những cột trụ và cả một con đường dẫn xuống lòng hồ. Truyền thuyết Inca gọi đây là nơi các vị thần xuất hiện. Liệu Atlantis không nằm dưới đại dương, mà từng ngự trị trên cao, rồi sụp xuống vì một thảm họa không ai biết đến? Nam Cực, vùng đất băng giá nhất hành tinh. Một số nhà lý thuyết kỳ bí cho rằng trái đất từng có trục nghiêng khác.
Và Nam Cực ngày nay chính là phần đất của Atlantis cổ xưa, một nơi từng xanh tươi, trù phú, rồi bị đóng băng sau một biến đổi địa cực bất ngờ. Nghe có vẻ điên rồ. Nhưng một số ảnh chụp địa hình vệ tinh cho thấy những hình khối bất thường dưới lớp băng vĩnh cửu. Có thể đó chỉ là ngẫu nhiên, nhưng cũng có thể là sự thật chưa ai dám công nhận. Cuộc tìm kiếm Atlantis không phải là một hành trình của bản đồ, mà là hành trình của tâm trí. Nó đi qua từng thế hệ, từng giấc mơ, từng nhà nghiên cứu, từng kẻ phiêu lưu cô độc giữa sa mạc hay biển cả. Có người dành cả đời chỉ để theo đuổi một dòng sông khô cạn. Có người lặn xuống vực sâu hàng trăm mét với niềm tin mãnh liệt rằng chỉ cần đào sâu thêm một chút, Atlantis sẽ hiện ra. Nhưng Atlantis vẫn im lặng, không một lời đáp, không một bằng chứng không thể chối cãi, chỉ là những vòng tròn xoáy giữa sóng, những vết nứt dưới lớp đất cổ và ánh mắt đầy khát vọng của những người vẫn tiếp tục hành trình. Bởi vì, có lẽ chính trong việc không bao giờ tìm thấy Atlantis, con người mới thật sự nhận ra giá trị của trí tưởng tượng, của lịch sử bị quên lãng và của những câu hỏi chưa từng có lời giải. Và cho đến khi câu trả lời cuối cùng lộ diện, cuộc tìm kiếm ấy vẫn sẽ không hồi kết. Biển khơi và những lời thì thầm. Ban đêm trên biển thường rất yên tĩnh, nhưng đôi khi, giữa tiếng sóng đều đặn vỗ vào mạn tàu, người ta nghe thấy một điều gì khác, những tiếng thì thầm mơ hồ, vọng lên từ nơi sâu thẳm hơn cả vực Mariana. Có thủy thủ kể rằng, khi con tàu của họ đi qua những vùng nước lạnh lạ thường ở giữa Đại Tây Dương, kim la bàn quay loạn xạ và sóng bắt đầu vỗ theo một nhịp lạ, như nhịp tim của một thực thể khổng lồ ngủ quên. Họ nói, trong màn sương mù dày đặc, người ta nhìn thấy những hình bóng của cung điện đá trắng, thấp thoáng dưới mặt nước, rồi vụt biến mất như chưa từng hiện hữu. Khoa học gọi đó là ảo ảnh, là trò đùa của ánh sáng. Nhưng với những người đã từng nhìn thấy, họ tin, bởi biển khơi không chỉ là nước và muối. Biển là trí nhớ của trái đất, là nơi mà những bí mật cổ xưa nhất bị nuốt chửng và phong ấn. Nếu Atlantis từng tồn tại, thì đại dương chính là kẻ canh giữ cuối cùng. Trong những cuộc lặn sâu thám hiểm dưới đáy đại dương, các nhà nghiên cứu đôi khi bắt gặp những âm thanh kỳ lạ, gọi là the bloop, một tần số âm thanh khổng lồ phát ra từ độ sâu không thể tiếp cận, được ghi nhận bởi các máy dò âm thanh quân sự. Ban đầu, người ta cho rằng đó là tiếng động của một sinh vật biển chưa được biết đến. Nhưng có giả thuyết cho rằng đó là tiếng vọng từ những cấu trúc khổng lồ sụp đổ dưới một thành phố đã mất. Như thể đại dương đang thở, như thể nó vẫn nhớ. Từ Nhật Bản đến vùng biển Caribe, từ lòng chảo Azores đến rìa lục địa châu Phi, người ta đã phát hiện hàng loạt cấu trúc hình học kỳ lạ, những bậc thềm chìm dưới đá, những khối đá xếp thành đường thẳng kéo dài hàng cây số. Khoa học chưa thể khẳng định chúng là gì, và nếu là tự nhiên, thì tại sao chúng quá hoàn hảo? Liệu đó có phải là tàn tích của Atlantis, hay là dấu vết của một nền văn minh khác, cũng bị biển khơi xóa sạch? Nhưng có lẽ điều bí ẩn nhất không nằm ở những gì ta thấy, mà là cảm giác. Có những người kể rằng khi họ lặn sâu, vượt qua giới hạn của ánh sáng, họ cảm thấy có thứ gì đó đang quan sát mình. Không đe dọa, không chào đón, chỉ đơn giản là hiện diện. Một sự hiện diện xưa cũ, như thể nó đã ở đó trước cả khi loài người biết nói. Đó là cảm giác bị ai đó, hay điều gì đó, đang chờ đợi. Phải chăng Atlantis không chỉ là đá, là vàng, là kiến trúc, mà là một linh hồn, một năng lượng, vẫn còn sống đâu đó trong lòng biển sâu. Khi màn đêm phủ xuống và bầu trời lặng gió, nếu bạn lắng tai thật kỹ, bạn sẽ nghe thấy tiếng thì thầm của sóng, như một câu chuyện cổ được kể lại bằng ngôn ngữ không còn ai hiểu. Một bản nhạc không lời, được viết bằng nước, bằng gió, bằng thời gian. Và biết đâu, nếu bạn đủ kiên nhẫn, đủ niềm tin, thì Atlantis sẽ gọi tên bạn, không phải để tìm ra nó, mà để thức tỉnh điều gì đó đã ngủ yên trong bạn từ rất lâu. Atlantis, di sản và bài học. Nếu Atlantis thực sự tồn tại, thì nơi ấy với những vòng tròn đồng tâm, những đền đài bằng vàng và tháp ngà, giờ chỉ còn là hơi thở trong ký ức đại dương. Nhưng kỳ lạ thay, dù không ai biết rõ nó ở đâu, dù chưa ai từng nhìn thấy tận mắt, Atlantis vẫn sống. Không phải như một thành phố vật lý, mà là một di sản tinh thần, lặng lẽ chảy trong dòng chảy văn minh nhân loại. Plato không đơn thuần kể về một nền văn minh. Ông kể về một biểu tượng, nơi con người vươn đến đỉnh cao của sự tiến bộ, nhưng cũng trượt dài trong tham vọng, kiêu ngạo và ham muốn quyền lực. Atlantis sụp đổ không chỉ bởi một cơn động đất hay sóng thần. Nó sụp đổ vì mất đi sự cân bằng giữa trí tuệ và đạo đức. Một xã hội từng thịnh vượng, nhưng rồi rạn nứt từ bên trong, vì lòng người. Và phải chăng đó là bài học lớn nhất? Chúng ta, những con người của thế kỷ 21, đang sống giữa những thành phố rực sáng hơn bất kỳ nơi nào trong truyền thuyết. Công nghệ vươn đến sao hỏa, trí tuệ nhân tạo đang viết lại tương lai. Nhưng đâu đó, sự hỗn loạn vẫn tồn tại. Sự mất kết nối với thiên nhiên, sự lãng quên cội nguồn, và cả lòng tham chưa bao giờ nguôi. Phải chăng, chúng ta đang đứng trước ngưỡng cửa mà Atlantis từng đi qua? Atlantis nhắc ta rằng,
một nền văn minh không chỉ tồn tại nhờ những bức tường kiên cố hay máy móc tinh vi, mà tồn tại trong cách ta sống, cách ta tôn trọng lẫn nhau và cách ta đối xử với hành tinh này. Biển có thể nhấn chìm những tòa tháp, thời gian có thể xóa đi mọi bản đồ, nhưng bài học thì ở lại. Và có lẽ đó chính là lý do vì sao Atlantis chưa bao giờ bị lãng quên. Vì trong mỗi chúng ta đều có một Atlantis riêng, một phần khao khát ánh sáng, một phần mê đắm quyền năng, một phần ngưỡng mộ sự huy hoàng, một phần sợ hãi điều không thể kiểm soát. Nếu Atlantis là giấc mơ đã mất, thì nó cũng là lời cảnh tỉnh còn nguyên vẹn. Rằng, khi con người quên lắng nghe thiên nhiên, khi chúng ta nghĩ rằng mình mạnh hơn cả quy luật tạo hóa, thì chính biển cả, kẻ canh giữ ký ức, sẽ nhấn chìm tất cả. Biển vẫn thì thầm, gió vẫn kể chuyện. Atlantis chưa bao giờ thực sự biến mất. Nó ở trong những câu hỏi chưa lời đáp. Và trong chính chúng ta, những người đang viết tiếp câu chuyện loài người. Huyền thoại chưa hạ màn. Chúng ta đã đi qua bao vùng biển, nghe hàng ngàn lời kể, dõi theo dấu vết mờ nhạt của một nền văn minh không tên tuổi. Chúng ta đã lặn xuống tận đáy sâu của nghi ngờ và ngước nhìn lên đỉnh cao của trí tưởng tượng. Nhưng Atlantis vẫn lặng im, không một câu trả lời chắc chắn, không một bản đồ hoàn chỉnh, chỉ là những manh mối rơi rớt, những lời thì thầm qua các thế kỷ, như thể chính huyền thoại ấy muốn được quên đi, nhưng lại không muốn bị lãng quên. Phải chăng huyền thoại là thế? Không để được tìm thấy, mà để được tìm kiếm, không để khép lại, mà để sống mãi như một lời thì thầm trong giấc mơ loài người. Khi bạn lắng nghe tiếng gió trên biển đêm, khi bạn nhìn vào đôi mắt của những nhà thám hiểm không ngừng bước, bạn sẽ hiểu Atlantis không nằm dưới đáy đại dương, nó nằm trong khát vọng, trong câu hỏi chưa có lời giải, và trong chính chúng ta, những kẻ đi tìm ý nghĩa sâu xa của lịch sử và linh hồn nhân loại. Huyền thoại chưa hạ màn, và có lẽ sẽ không bao giờ. Bạn có tin Atlantis từng tồn tại? Hãy để lại bình luận và chia sẻ giả thuyết của bạn bên dưới nhé. Và đừng quên nhấn like, subscribe để khám phá thêm nhiều bí ẩn cùng kênh TV Quang Thanh.